bảo vệ tổ trưởng Lôi. Vâng. Chạy còn nhanh hơn thỏ. Đi. Đều là các anh em tôi dẫn đến. Các ngươi sao lại đi hết như thế chứ? Tôi thấy trong thành bây giờ khắp nơi đều không an toàn. Hay là đưa chuyên gia chuyển đến doanh trại đi. Khi từ Trùng Khánh đến, quan viên của Bộ Quân lệnh nói bộ phận tình báo của binh đoàn 11 đã quét sạch đặc vụ Nhật. Cả thành Tri Giang phòng thủ kiên cố. Bây giờ sao lại như thế này? Hai vị chuyên gia hãy yên tâm. Chỉ cần có Lưu Chí Dũng tôi ở đây tuyệt đối an toàn. Các anh đi đường gian nan, cần được nghỉ ngơi dưỡng sức, bắt buộc phải ở khách sạn tốt nhất trong thành. Lưu Sở, tình hình ở đây bây giờ anh đều nhìn thấy rồi. Bọn giặc đã nhắm vào đây rồi. Vậy hãy mời các sắp xếp đến khách sạn thành Tri Giang đi. Ở đó tuyệt đối không có bất thường. Tôi thấy cách này cũng đáng tin cậy. Không được thì hãy sắp xếp đến khách sạn thành Tri Giang đi. Vậy sao cậu không nghĩ xem? Nếu quân địch đang dương đông kích tây thì sao? Không phải Lưu Sở. Mọi người hãy yên tâm. Ở đây tuyệt đối không có nguy hiểm nữa. Các cậu lập tức kiểm tra kỹ từng phòng. Mỗi người đều có một vị trí, chuyên gia trú ngụ lại theo kế hoạch cũ vân vân. Hai vị, xin mời. Junko, chúng ta lập tức nhanh chóng đến khách sạn lớn thành Tri Giang để đề phòng chuyên gia hóa học di chuyển. Vâng. Tổ trưởng Lô lên xe. Đừng quan tâm tôi, đi bảo vệ chuyên gia. Vâng, đi.
Quân địch ở ngay đuổi theo. Vâng. Nhanh. Tổ trưởng Lôi không sao chứ? Phong tỏa hiện trường. Phong tỏa hiện trường. Đứng lại. Khẩu lệnh. Hoa anh đào tháng 4. Hoa anh đào tháng 4. Khẩu lệnh không đúng. Giơ tay lên. Bộ phận nào? Quân bộ đội hành động đặc biệt. Quân bộ. Tôi còn là của đại bản doanh đây. Khốn kiếp. Chúng tôi là tổ hành động đặc biệt của quân bộ, có nhiệm vụ quan trọng trên người. Tôi phải gặp quan chỉ huy cao nhất của các ngươi. Giấy thông hành đặc biệt. Hoa anh đào tháng 4. Sau tôi vị này chính là cháu gái ruột của tướng quân Điền Trọng, đại tá Mỹ Diệp Tử. Dẫn đường. Vâng. Mời. Giấy tờ. Vâng. Đại tá các hạ xin đợi chút. Khẩu lệnh thông quan của bọn họ là Hoa anh đào tháng 4. Bọn họ là người Nhật Bản. Tổ hành động đặc biệt quân bộ. Sao tôi trước nay chưa từng nghe nói? Trung tá các hạ, anh hãy lập tức gọi điện về bộ chỉ huy tổng xác nhận. Chúng tôi đích thực có nhiệm vụ quan trọng trên người. Alo. Tôi là Trung tá Ikeda của Trung đoàn 3, phụ trách kiểm soát nhóm nhỏ quân Trung Quốc phá vòng vây. Ở đây phát hiện tự xưng là tổ hành động đặc biệt quân bộ. Bọn họ trên tay có cầm khăn tay thêu hoa anh đào. Khẩu lệnh thông hành là Hoa anh đào tháng 4. Nếu có chính là người của tổ hành động đặc biệt, nếu không có, lập tức bắt giữ. Vâng.
Cậu xác định bọn họ là người Nhật Bản. Anh ta nói người bên ngoài đó là cháu gái của tướng quân Điền Trọng. Tôi có thể nhìn cháu gái của tướng quân Điền Trọng. Đại tá các hạ Mỹ Diệp Tử tiếng tăm lừng lẫy không? Trung tá các hạ đương nhiên là được rồi. Nhưng tính khí của đại tá rất nóng nảy. Mời dẫn đường. Mời. Xin lỗi đại tá các hạ, làm lỡ thời gian quý giá của cô. Vâng, xin lỗi đại tá các hạ. Tôi đã nói tính khí của cô ấy rất nóng nảy. Đại tá các hạ Mỹ Diệp Tử quả nhiên là danh bất hư truyền. Đại tá yêu cầu trưng dụng chiếc xe này. Cái này không có vấn đề gì. Tôi bắt buộc phải nhắc nhở anh, cảnh giác với gian tế Trung Quốc. Gian tế Trung Quốc đúng bọn chúng rất xảo quyệt. Đặc biệt là phụ nữ. Trung tá các hạ vất vả rồi. Mời. Mỹ Diệp Tử đại tá các hạ không hổ là cháu gái của tướng quân Điền Trọng. Đại tá các hạ quả nhiên là quốc sắc thiên hương. Nhưng tính cách của cô ấy quả thật thất thường. Đi thôi. Sếp các anh giỏi thật đấy. Giỏi diễn quá giống đi. Tôi ở bên này nhìn cũng ngớ ngẩn rồi. Giấy tờ. Hoa anh đào tháng 4. Sao lại đến nữa rồi? Tổ hành động đặc biệt của quân bộ. Không biết sao. Là giả. Bỏ súng xuống. Gọi trưởng quan của các ngươi ra đây. Đi. Khốn kiếp. Các ngươi rốt cuộc là ai? Vừa nãy có phải có người giả mạo tổ hành động đặc biệt thông qua trạm kiểm soát không? Vậy cô là Điền Trung Mỹ Diệp Tử. Vừa một đứa đi lại đến một đứa nữa. Bắt lại cho tôi. Xem rõ đi. Vâng. Còn không đi đuổi. Vâng. Mau mau đi đuổi. Đuổi nhanh.
Một con đường dẫn đến kho vũ khí hóa học của chúng ta. Ngoài ra một con đường khác lại dẫn đến đồn trú tiêu Việt của quân địch. Lôi Chấn sẽ đi con đường nào đây? Hắn ta nhất định là đi đến bộ tiêu Việt. Nếu hắn ta dẫn binh đoàn tiêu Việt tấn công huyện Lăng, phá hủy đầu mối giao thông đường sắt then chốt của, đồng thời hợp lực với bộ đội tuyến ngoài của quân Lý, tập kích sư đoàn Kabuto từ sau lưng, vậy hãy triệt để giải quyết bao vây thành Tri Giang. Khốn kiếp, đuổi cho tôi. Vâng, đuổi gì mà đuổi? Tôi lại phải xem chân của hắn ta nhanh hay là điện báo của tôi nhanh. Tư lệnh Tiêu, nếu như bây giờ chúng ta tiếp tục án binh bất động, Trùng Khánh sẽ trách cứ chúng ta thấy chết không cứu. Cho nên chúng ta thực hiện một cuộc dọn tuyến đường đi huyện vận của Tương Nam, từ Tây Nam vòng vào thành Tri Giang, hợp lực với Lý Tư lệnh. Đường đi gian nan, khoảng cách xa như vậy, chắc chắn sẽ bị quân Nhật phát hiện mà không ngừng tác chiến. Đợi chúng ta kịp đến thành Tri Giang ít nhất phải 10 ngày. Đến lúc đó, toàn quân đội Lý Tư lệnh e rằng sớm đã bị tiêu diệt rồi. Nếu như Lý Tư lệnh có thể chống đỡ được 10 ngày, chúng ta có lẽ còn có cơ hội xoay lại chiến cục. Chúng ta tùy tiện gấp rút tiếp viện tại đây. Đừng nói hao binh tổn tướng. Nếu như bộ Lý không chống đỡ mà toàn quân bị tiêu diệt, vậy phía bên Trùng Khánh sẽ trị tội chúng ta lỡ mất chiến cơ. Báo cáo sẽ trị tội Lý bộ điện gấp sẽ trị tội chúng ta lỡ mất chiến cơ. Điện gấp lại là điện gấp lại là điện gấp. Một ngày 12 bức điện báo khẩn. Trùng Khánh cũng thực sự cho rằng quân tiêu Việt ta thấy chết không cứu đó. Đọc. Tiêu Việt huynh, mong quý bộ đi vòng theo tuyến Đào Viên ở phía đông bộ sông Kinh Sa, tập kết với phó bộ tư lệnh Trương của phía tôi, phối hợp tác chiến chính diện. Lý Thiên Long. Hoang đường. Quả thật là hoang đường. Bảo chúng ta đến Mê Thủy Đào Viên tập kết. Đây không phải là lao vào lưới có tường sắt bao quanh của Điền Đây chắc chắn là điện báo của quân Nhật giả của bộ Lý. Lý Tư lệnh chắc đang cử người trực tiếp liên hệ với chúng ta. Người đến thì sao nào? Bọn họ là chính thống của ủy viên trưởng. Đánh xong trận bọn họ có thể nhận lượng lớn bổ sung về vật chất và con người. Chúng ta thì sao? Một khi tổn thương nguyên khí, ủy viên trưởng chỉ mong sao hủy bỏ phiên hiệu của chúng ta. Cho nên chúng ta bắt buộc phải tính chuyện lâu dài. Phát báo cho Lý Tư lệnh, cứ nói bộ ta gặp phải quân địch chặn đánh ngoan cường, không thể đúng hẹn đến địa điểm đã định. Vâng. Báo cáo. Tiêu tư lệnh, người của Lý Tư lệnh phải đến rồi. Cậu ta chắc chắn là người của Lý Tư lệnh không? Lập tức dẫn tôi đi gặp cậu ta. Vâng. Đây là điện khẩn tôi vừa mới nhận được của Lý Tư lệnh gửi đến cho tôi. Cậu xem. Tôi có thể lấy tính mạng của mình ra đảm bảo. Bức điện báo này là giả. Tôi đã không chỉ một lần nhận được như thế, giống như điện báo giả tạo của các cậu. Cho nên quay về nói với Lý Tư lệnh, tôi không thể tin tưởng các cậu được nữa. Tiêu tư lệnh, chúng tôi khó khăn lắm mới kịp đến đây. Muốn quay về khả năng là rất khó. Đó là chuyện của cậu. Triệu tư lệnh trưởng quan 2 ngày trước từng dẫn quân đi đột kích trạm xe lửa nào đó cách thành Tri Giang 30 cây số. Do không thể hội họp với quý bộ, bị quân Nhật đánh lùi. Tiêu tư lệnh, chúng ta không thể lại bỏ lỡ chiến cơ nữa. Trùng Khánh hạ quân lệnh cho tôi đều là nói thiếu cơ sở thực tế. Tiêu Việt tôi căn bản không thể nào trong thời gian đó hội họp với Trương phó tư lệnh ở địa điểm đó. Tôi hiểu. Tôi chỉ là một sĩ quan cấp dưới, muốn Tiêu tư lệnh nói một câu chuẩn. Ông có đồng ý phái binh đột kích quân phòng thủ của Nhật ở huyện Lăng, cùng Trương phó tư lệnh binh đoàn 11 hợp lực ở bờ Tây sông Đại Sa không? Đối với loại gấp rút tiếp viện xâm nhập một mình này, tôi đã không có niềm tin rồi. Tôi phải chịu trách nhiệm với hàng chục ngàn binh sĩ của Tiêu tư lệnh. Sự an nguy của thành Tri Giang trực tiếp liên quan đến thành bại của cả chiến cục Tây Nam và sự an của sân bay Liên hợp Trung Mỹ. Tôi mong ông có thể lấy đại cục làm trọng, lập tức gấp rút tiếp viện Lý tư lệnh. Thời điểm này không thể chỉ bảo vệ chính mình, thấy chết không cứu. Hỗn xược. Ngươi chỉ là một trung tá nhỏ, sao lại có thể nói với tư lệnh như thế? Tư lệnh. Trung tá Lôi, không phải tôi thấy chết không cứu, là phía bên Trùng Khánh chỉ huy mù quáng.
đã khiến bộ đội của tôi tổn thất nặng nề. Các cậu hãy kiên trì 10 ngày nữa. Không, 1 tuần. Hãy kiên trì thêm 1 tuần. Tôi sẽ hội họp với Lý Tư lệnh ở thành Tri Giang. Điền Trọng Long đã bắt đầu sử dụng vũ khí hóa học rồi. Rất nhiều tướng sĩ đều ngã xuống trước vũ khí hóa học. Nếu cứ tiếp diễn như thế, không chỉ 5 vạn tướng sĩ trong thành, còn liên lụy đến cả hàng trăm ngàn người dân. Tiêu tư lệnh, ông không thể thấy chết không cứu. Cậu bảo tôi phải cứu như thế nào? Theo như tôi biết, lực lượng hùng hậu của quân Nhật đã hoàn toàn nắm quyền kiểm soát tình hình chiến cục này. Nếu không có quân bạn gấp rút tiếp viện cùng quân tôi, Tiêu Việt tôi sẽ không lấy trứng chọi đá. Tiêu tư lệnh, vậy xin khẩn cầu Tiêu tư lệnh hỏa tốc phái binh đi tập kích 2 liên đoàn của Nhật đóng ở huyện Lăng. Như vậy thì ít nhất cũng có thể đem tất cả đường sông bộ phá hủy. Đây là quyết định của ai? Là kiến nghị của cá nhân tôi, nhưng căn cứ vào tình báo đáng tin cậy và tôi quan sát trên đường đi cho thấy, chỉ có thể phá hỏng đường sắt, vũ khí sinh hóa cũng sẽ không thể vận chuyển đến tiền tuyến. Quyết định quan trọng như vậy, cậu cảm thấy tôi sẽ nghe theo cậu sao? Đưa Trung tá Lôi đi nghỉ ngơi, tiếp đãi cho tốt. Vâng. Tiêu tư lệnh, Lý tư lệnh thực sự rất cần sự hỗ trợ của ông. Trung tá Lôi, nghe tôi chân thành khuyên bảo một câu, thay vì quay về thành Tri Giang nộp mạng, chi bằng hỏa tốc nhanh quay về Trùng Khánh, trực tiếp báo cáo với ủy viên trưởng. Tình hình trận chiến ở đây không giống như những gì ông ấy và đám lão bộ quân lệnh suy nghĩ. Cậu tuy chỉ là một trung tá, nhưng là khâm sai của bộ quân lệnh, tốt hơn tôi một đội quân hỗn tạp. Lời của Trung tướng tư lệnh có tác dụng. Đi đi. Trung tá Lôi xin mời. Sếp thế nào rồi? Tiêu tư lệnh có đồng ý không? Ông ấy bảo chúng ta quay về tự mình phản ánh với ủy viên trưởng tình hình trận chiến ở bên. Đi đâu quay về Trùng Khánh? Không, chúng ta đi thành Tri Giang làm sao đây? Bọn giặc sắp lập tức sẽ dùng đạn khí độc tấn công thành rồi. Ông ấy bảo chúng ta báo cáo ủy viên trưởng. Do ủy viên trưởng đích thân chế định kế hoạch tác chiến, đừng đùa nữa, căn bản không kịp được. Bọn giặc có đường sắt, có xe lửa, lập tức sẽ có thể vận chuyển đạn khí độc qua đây. Vậy cậu còn biết cưỡi ngựa chạy như bay, sao bây giờ cậu không dùng những bản lĩnh đó? Muốn đi thì các anh đi, dù sao tôi cũng không đi. Ngụy Lai Thuận, tôi phải phá tuyến đường sắt của quân địch. Ngụy Lai Thuận, tôi nói cho cậu biết, thời khắc mấu chốt không phục tùng mệnh lệnh. Nếu cậu muốn làm theo quân pháp, anh đừng có hù dọa tôi. Hứa Quốc Chương, có chuyện gì xảy ra chuyện tôi chịu trách nhiệm. Chúng ta đến cũng đến rồi. Bây giờ quân địch lập tức sẽ dùng đạn khí độc tấn công thành Tri Giang. Bây giờ chúng ta không nổ được tuyến đường sắt làm thế nào? Không nổ chúng ta làm thế nào? Cho dù ba chúng ta nổ đoạn đường sắt đó, bọn dùng chưa đến 1 giờ đồng hồ đã có thể sửa xong. Vậy làm thế nào sếp? Trực tiếp ném 5 kho khí độc. Anh không thể làm như thế. Hứa Quốc Chương, nếu anh sợ gánh trách nhiệm, anh khỏi gọi sếp đi. Đi. Lôi Chấn, anh không thể làm như thế. Lôi Chấn, anh biết không, kho vũ khí hóa học một khi bị nổ sẽ giống như vỡ đê cửa Hoa Viên lần thứ 2. Người chết thương không chỉ là quân Nhật, còn sẽ làm hại đến hàng trăm vạn bách tính vô tội. Thành Tri Giang là bức thành che chở cuối cùng của Tây Nam ta. Nếu thành Tri Giang bị phá, cậu biết sẽ chết bao nhiêu người không? Anh thực sự muốn đi? Đúng. Sau khi nổ kho vũ khí hóa học của quân địch, không chỉ ảnh hưởng đến bách tính và ruộng đất xung quanh, quân giặc trong bán kính trăm dặm cũng bị ảnh hưởng như thế. Tôi phải cho Điền Trọng Long và Mỹ Diệp tự biết, ép bức người Trung Quốc. Chuyện gì chúng ta cũng có thể làm ra được. Nhưng nếu như quân Nhật rút thì sao? Vậy thì càng tốt. Vị Trương phó tư lệnh và quân bạn mở thông con đường tiến vào thành Tri Giang.
kế hoạch điền Trọng Long lấy thành Tri Giang cũng sẽ bị nhỡ. Hiểu rồi Just. Nổ không? Nổ. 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 Sếp tôi lại làm anh mất mặt rồi. Chuyện không liên quan đến cậu, Lôi Chấn. Tại sao anh không đem ngăn cản anh đến hiện trường nói với tư lệnh? Nếu không phải vì anh ta có nỗi khổ của anh ta, tôi có thể hiểu. Càng huống hồ, cái chết của Lý chuyên gia để Kiều Mạn Giả càng thêm tin tưởng bản thân mình đã tiếp cận thành công. Đi thôi. Lẽ nào anh không cảm thấy cô ta đang lợi dụng sự thương hại của anh giữ tôi ở lại vì đồng bọn của cô ta câu thời gian sao? Anh ấy ở cùng tôi làm gì? Anh ấy nên đi cùng mấy chuyên gia đó chứ. Mạng của tôi so với mạng của những chuyên gia đó quả thật không chút đáng giá. Tham mưu trưởng, bệnh tình của cô Kiều nghiêm trọng hơn. Nào chậm chút. Vạn tướng quân, tiền chuyên gia cô ấy thế nào rồi? Cô ấy trúng độc nặng, sợ là không qua khỏi được. Phải nghĩ mọi cách cứu sống cô ấy. Chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Lôi Chấn, cậu nhầm rồi. Nhầm rồi, một sai lầm lớn. Tham mưu trưởng, y tá nhanh, tham mưu trưởng. Đi ra bên hồ đem quần áo giặt cho tôi. Mày mau đi nhanh. Mày có đi hay không? Mày có đi hay không? Đi mau, mày mau đi. Mày mau đi. Xem cái này là cái gì? Muốn không? Muốn ăn nhiều kẹo hơn thì đi giặt quần áo cùng tao.
lên đi. Sắp mưa rồi. Nhanh đem chỗ này quét dọn. Nhanh lên. Mau quét nhanh. Lát nữa tao sẽ thưởng cho mày. Nhanh. Lôi chấn có nguy hiểm rồi. Làm thế nào đây? Quay về rồi à? Chơi tao. Thực sự đang thu thập giấy kẹo. Xem ra cô ta đích thực đã bị điên rồi. Cô đừng làm ầm ĩ nữa. Đại tá, chỉ là tôi có một chuyện không hiểu. Chu Lệ Na rõ ràng cô ta có thể trốn nhưng lại không trốn. Cô ta có phải giả bộ? Cô ngồi xuống, tôi nói với cô. Cô có biết không, bản chất con người một giới hạn yếu đuối nhất chính là khi cô ta ghẻ bắt cóc có thể lấy mạng cô ấy bất cứ lúc nào. Cô ta sẽ đem tất cả sinh mệnh giao phó cho đối phương. Thời gian lâu rồi, cô ta ăn một miếng cơm, uống một ngụm nước, thậm chí là hít thở không khí, đều sẽ cho rằng đây là đối phương ban ơn cho cô ta. Từ từ cô ta sẽ đem nỗi sợ của những tên uy hiếp biến thành cảm kích và sùng bái, dưới ý thức cho rằng sự an toàn của cô chính là sự an toàn của cô ta.
thậm chí cam tâm tình nguyện vì cô làm tất cả. Rõ. Tôi vừa trở về từ bệnh tình của Kiều Mạn bắt đầu phát tác rồi. Ý gì? Chất độc đang từ từ lây nhiễm, sẽ không có triệu chứng rõ. Chính là nói tối hôm cô ta hoàn toàn đang diễn kịch. Xảy ra chuyện gì rồi? Báo cáo trưởng quan, chúng tôi đang lục soát đặc vụ Nhật, đồng thời đang dọn dẹp tờ rơi của đặc vụ Nhật rải. Chính là cái này. Quân Nhật muốn giết hại dân trong thành bằng khí độc. Đúng thế. Nhận mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh hủy bỏ toàn bộ tờ rơi trước khi dỡ bỏ thiết quân luật và phong tỏa tin tức để tránh tạo nên bách tính hoảng loạn. Điền Trọng Long quả thật là chó cùng rất dậu. Nhưng tin tức phong tỏa không được. Một khi khí độc tấn công thành, lòng quân nhất định dao động, bách tính cũng sẽ hoảng loạn. Sếp, bước tiếp theo phải làm như nào? Bọn tiểu Nhật Bản chơi mạng, chúng ta không được mạo hiểm ra ngoài với chúng. Vũ khí hóa học của đế quốc lập tức sắp đem dãy Hắc Ưng và thành Tri Giang đều biến thành ngọn đồi ma hoang vắng thị trấn ma rồi. Ăn miếng kẹo. Đưa cô ta quay về khóa lại. Cô cho rằng Lôi Chấn bây giờ sẽ làm gì? Nếu tôi là Lôi Chấn, tôi sẽ tập kích kho vũ khí đạn dược của quân địch. Kẹo? Ở đâu có nhiều kẹo cho cô ăn thế? Đem cô ta khóa lại, cô cũng qua đây. Chúng ta thương lượng kế hoạch bước tiếp theo. Vâng. Tín vật quan trọng thế này, sao cô có thể làm mất? Cho dù làm mất, tại sao cô không báo cáo? Tư cách hành động của cô bị hủy bỏ. Mày nói, có phải mày trộm khăn tay của tao không? Có phải là mày không? Có phải là mày không? Có phải là mày không? Có phải là mày? Mày nói đi. Cô cho rằng Lôi Chấn sẽ tập kích kho vũ khí hóa học của chúng ta không? Đây không phải là kho đạn dược và kho dầu bình thường. Một khi nổ, sẽ không có cỏ mọc trong vòng 100 dặm. Điện gấp Cửu Vĩ Hồ, ngăn cản Lôi Chấn xuất thành. Đại tá, Cửu Vĩ Hồ cô ấy đã. Cô ta cho dù thành ma cũng bắt buộc phải giữ lấy Lôi Chấn cho tôi. Vâng. Vạn tướng quân trúng độc. Các triệu chứng này xuất hiện trong vòng 24 giờ là điều bình thường. May mắn trúng độc không nặng. Chỉ là cấp cứu vị nữ binh đó của anh ấy sẽ thế nào? Cô ấy thuộc trúng độc độ nặng. Thuốc đã không có tác dụng, hoàn toàn dựa vào sức đề kháng của bản thân cô ấy.
Thừa Phong, đại ca, đừng cử động. Tuyệt đối không thể. Lại để bơm khí độc của quân Nhật, phá hoại các tướng sĩ của chúng ta nữa. Nằm xuống. Yên tâm đi. Sân bay Liên hợp Trung Mỹ ở ngay sau chúng ta. Bọn họ sẽ tiêu diệt kho vũ khí hóa học của Điền Trọng Long. Cậu nghỉ ngơi cho tốt. Anh lập tức phải xuất thành. Có gì cần giao phó không? Anh phải đi đánh bom kho đạn dược hóa học của quân giặc sao? Không hổ là em gái anh. Hiểu anh như thế, e rằng còn có người càng hiểu em hơn anh. Ai thế? Mỹ Diệp Tử và quân bộ quân Nhật trong mật điện nhiều lần qua lại, nhiều lần nhắc đến Hoa Anh Đào tháng 4 từ này. Em cảm thấy đây chắc là ám ngữ của Mỹ Diệp Tử và quân bộ quân Nhật qua lại với nhau. Nói tiếp, em đang nghĩ Tiểu Kiều trước đây để lại một chiếc khăn tay có máu, đến bây giờ cũng chưa có tác dụng. Thế là em trải kỹ hành động của Mỹ Diệp Tử. Làm thế nào mới có thể liên hệ với Hoa Anh Đào tháng 4 đây? Em phát hiện 4 từ này 3 lần cùng lúc xuất hiện là giấy chứng nhận thông quan. Em có một ý nghĩ bất chợt. Liệu chiếc khăn tay này có phải chính là chứng nhận thông quan ra vào đường phong tỏa Nhật Bản của đội Hồ Mỹ Diệp Tử không? Có lý. Trước mắt thế cục căng thẳng như thế, mệnh lệnh quân sự thông thường chắc một ngày thay đổi 3 lần. Như đội cảm tử của Mỹ Diệp Tử phải thường xuyên qua lại trận địa của ta và địch. Cách này chắc là cách tiện nhất, đơn giản nhất. Hoặc đây chính là Tiểu Kiều liều chết, giữ lại giấy chứng nhận thông quan của đội Hồ cho anh. Không hổ là em gái anh, đã thông minh lại còn xinh đẹp. Em gái có xinh đẹp nữa cũng không xinh đẹp bằng người tình trong mộng của anh. Anh, điều em bây giờ lo lắng là anh làm thế này liệu có quá mạo hiểm không? Anh đang lấy tính mạng ra để áp đề đó. Anh tin tưởng em gái anh sẽ không sai, phải không? Đi đây. Anh đừng lo lắng. Anh chẳng qua là thay không quân của chúng ta điều nghiên cái điểm, cũng không phải tự mình đích thân đi nổ. Từ phá dịch điện của tình hình trận chiến ta và địch qua lại cho thấy quyền khống chế ở đó đã thay chủ. Quân địch đã đem nhiều sân bay của chiến khu sang bằng. Hơn nữa, kho vũ khí hóa học không giống như kho đạn dược tùy tiện đã có thể nổ được. Anh biết. Nhưng sau khi đi rồi cũng sẽ có cách thôi, phải không? Đi đây. Tư lệnh Trùng Khánh điện đến. Phía Trùng Khánh nói thế nào? Quân Nhật đã đánh chiếm toàn bộ sân bay của 3 chiến khu lớn này. Có nghĩa là quân Nhật ở những khu vực này đã lấy được quyền khống chế tuyệt đối. Không kích kho đạn dược vũ khí hóa học của bọn, phá hỏng đường vận chuyển đường sắt bọn chúng khống chế. Không có khả năng. Hơn nữa kho đạn dược vũ khí hóa học này nằm trong khu dân cư đông đúc. Bất kể nói thế nào, tuyệt đối không thể để vũ khí hóa học của bọn phá hủy tuyến phòng thủ cuối cùng của chúng ta. Phó quan, có thông báo Lôi Chấn. Sau 10 phút nữa đến phòng làm việc của tôi. Tư lệnh, vẫn chưa ngủ à? Cậu không phải cũng vẫn chưa ngủ sao?
Để tôi đi đi. Đi đâu? Đánh kích kho vũ khí của quân địch. Nếu như tôi không quay về, hãy để Ngụy Lai Thuận giống như tôi, được hưởng tang lễ liệt sĩ. Sau trận chiến đưa em gái tôi về nhà. Đương nhiên, nếu con bé vẫn có thể sống sót. Ngồi xuống. Nói xem cách của cậu. Tôi đâu có cách gì chứ. Trận chiến khí độc là sát chiêu cuối cùng của Điền Trọng Long. Chuyện như này phải có người đi làm chứ. Hơn nữa, lát nữa tôi sẽ rời đi. Sẽ có một số người đục nước béo cò. Cậu nói là Kiều Mạn phải không? Phía Trùng Khánh đã chứng thực cô ta không phải gian tế. Tôi kiên trì cách nghĩ của tôi, bất kể có ai ủng hộ hay không. Được, không nói những thứ này nữa. Chúng ta nói chút về hiện trạng đi. Bây giờ toàn thành đang bị mắc kẹt. Điền Trọng Long một khi sử dụng vũ khí hóa học, bách tính toàn thành không ai có thể sống sót. Nếu cậu đem vũ khí hóa học này nổ, theo các chuyên gia phân tích nói, trong vòng 100 dặm 100 năm cây cỏ sẽ không thể mọc. Mà cậu tôi lại trở thành tội nhân lịch sử. Kế hoạch của tôi là như này. Hôm nay cậu lẻn ra khỏi thành, dùng tốc độ nhanh nhất kịp đến Tiêu Bộ, xin bọn họ viện trợ phối hợp cậu, cắt đứt tuyến vận chuyển của bọn chúng. Chỉ cần cắt đứt tuyến vận chuyển, vũ khí hóa học của Điền Trọng Long sẽ không vận chuyển được vào. Âm mưu của hắn sẽ không thể đạt được. Đã rõ. Sau 15 phút nữa, tiểu đoàn đặc vụ phối hợp cậu xuất thành. Được. Nhớ lấy. Sống sót cho tôi. Tôi sẽ cố gắng hết sức. Các hạ quân bộ điện gấp. Quân Trung Quốc ở tuyến ngoài phía đông đánh kích đêm sườn phải của sư đoàn Kabuto. Lôi Chấn lại sẽ xuất thành. Về quân bộ, tăng cường cảnh giới tuyến ngoài. Các trạm kiểm soát ven đường kiểm soát bằng hình thức mạng lưới, nghiêm mật kiểm soát một nhóm nhỏ của phá vòng vây vào Tiêu Bộ. Vâng. Đại tá, Lôi Chấn là muốn đi chuyển cứu binh à? Lý Thiên Long sắp chống không nổi rồi, nhất định phải chặn hắn ta lại. Ai cô thỉnh cầu hạ gục tên họ Lôi. Tự mình kiểm tra giấy tờ thông quan. Ai cô? Các hạ xin lỗi. Của tôi mất rồi. Cô vừa nói cái gì? Thực ra đã mất nhiều ngày rồi. Tư cách đội viên Hồ của cô bị hủy bỏ. Đại tá, cô lại làm cho ai cô nhục nhã. Đại tá, theo tôi thấy, lần này hơi quá rồi. Sai lầm của cô ta không thể được tha thứ.
Nước đi. Tăng cường cảnh giới. Tăng cường cảnh giới kiểm soát bằng hình thức mạng nghiêm cấm kiểm soát các nhóm nhỏ đáng nghi. Bọn chúng đang kiểm soát chúng ta. Xem thế này. Mỹ Diệp Tử đã đoán được tôi đang muốn gì. Nói như thế, quân ta ở ngoài thành đông tấn công vô ích rồi. Sếp, em gái hoang dã này là con bọ trong bụng anh. Điều anh nghĩ cô ta rõ như lòng bàn tay. Nếu không thì sao lại cùng cô ta là oan gia đây? Không sếp, ở đây nhiều lính gác như thế. Làm thế nào? Chúng ta qua đó thế nào? Em nghĩ đến trước đó Tiểu Kiều giữ lại chiếc khăn tay dính máu đó còn chưa có tác dụng. Vậy là em tỉ mỉ chải chuốt một chút hành động của Mỹ Diệp Tử. Làm thế nào mới có thể đem nó liên kết được với Hoa Anh Đào tháng 4 đây? Em phát hiện 4 chữ này xuất hiện 3 lần cùng lúc chính là chứng nhận thông quan. Em có một ý nghĩ bất chợt, liệu chiếc khăn tay này chính là chứng nhận thông hành của tuyến phong tỏa ra vào của quân Nhật của đội Hồ Mỹ Diệp Tử? Quốc Chương, đem chiếc khăn tay theo hình hoa anh đào cho tôi. Không sếp, lấy cái này có tác dụng gì? Dùng nó đi qua. Cầm nó đi qua. Quá mạo hiểm rồi. Tôi tin chiếc khăn tay này nhất định là Kiều Mạn cố ý lưu lại cho tôi. Chỉ cần đồ cô ấy lưu lại cho tôi nhất định sẽ có ý nghĩa. Dù thế nào đi nữa, tối hôm nay ba anh em chúng ta sẽ xả thân. Sếp Lý Tư lệnh đồng ý điều kiện của chúng ta chưa? Tư lệnh nói rồi. Nếu cậu thật sự xả thân, sẽ lập bia liệt sĩ cho cậu. Thật sao? Đến lúc đó cậu xuống gặp mẹ cậu cũng rất có thể diện. Tốt quá rồi, tốt quá rồi. Cảm ơn sếp, cảm ơn sếp. Lần này cuối cùng tôi cũng có thể diện đi gặp mẹ tôi rồi. Được rồi. Làm việc. Rõ. Đều tại mày. Đồ gái già đó mới sỉ nhục tao như vậy. Đừng có giả điên giả rại với tao. Thực ra mày luôn đang mê hoặc đồ gái già đó, có phải không? Để cô ta cho rằng mày là kiệt tác vô giá trị của cô ta. Mày lấy trộm khăn tay của tao. Tao bóp chết mày. Bóp chết mày, bóp chết mày. Bóp chết mà. Không, mình không thể chết trong tay cô ta.
Quay lại cho tao kẹo.